Rồi, xin chào tất cả các bạn nha. Thì hôm qua mình có xem được hai cái video ở trên YouTube của hai tác giả khác nhau. Một tác giả đề cập là có thể dùng công tụ để sửa chữa cho tất cả các loại đèn LED có mặt trên thị trường, thay thế cho cái driver LED nếu nó bị hư. Và một là video nói là dùng công tụ để làm cho cái LED nó bền hơn. Thì cả hai cái đoạn video này đều hướng dẫn các bạn cách làm nhưng không hề giải thích hoặc là tính toán ra một con số cụ thể. Thì thật hư cái này là nó có làm được hay không, nên mình sẽ làm một cái video clip này để giải thích cho mấy bạn rõ là khi nào nên dùng và khi nào không nên dùng nha. Đầu tiên mình muốn nói là các bạn có thể bọc vạch những cái mạch điện có điện áp đâu đó dưới 30V thì ok, nhưng mà từ 50V đổ lên thì nó đã tới cái ngưỡng nó có thể giật mình ra rất là nguy hiểm. Trong khi những cái mạch LED, đèn LED trên thị trường, những bóng LED, những cái máng LED 1m2 thì đa phần là cái driver này nó sẽ cho ra cái điện áp khá là cao nhiều khi 75, 110, 250V thì nó rất là nguy hiểm, nên các bạn có bọc vạch thì cũng phải hết sức cẩn thận. Rồi bây giờ mình sẽ vô vấn đề chính ha. Thì ở đây mình sẽ vẽ tượng trưng một cái sơ đồ của một cái driver LED. Thì ở đây là điện 220 AC tần số 50Hz ha. Thì nó sẽ đi qua một cái con điện trở cầu chì. Nó đóng vai trò giống như cầu chì thôi. Ví dụ quá tải thì nó đứt cái con cầu chì này, nó bảo vệ. Ngoài ra nó có thêm những cái linh kiện nữa, nhưng mà mình lược bỏ bớt cho nó dễ nhìn ha. Thì qua cái con điện trở cầu chì này nó sẽ vô cái cầu diode để nắng đa điện một chiều. Sau đó qua một cái tụ lọc 6.8 để nâng cái điện áp đỉnh lên là khoảng 310V ha. Sau đó nó sẽ qua một cái khối nguồn sung. Khối nguồn sung thì nó sẽ có biến áp và có IC nguồn, thì mình gom lại cục vậy ha cho nó dễ. Sau đó nó sẽ ra cái nguồn DC cho mình, và cái nguồn DC đó nó sẽ cấp vô một cái dãy đèn LED. Rồi ở đây mình ví dụ là cái đèn LED mình là có công suất là 30W, đúng không? Thì đầu tiên mình phải hiểu là cái cơ chế hoạt động của cái mạch driver LED này là nó dựa trên cái hiện tượng sụt áp ngõ ra ha. Hiện tượng sụt áp nghĩa là nó sẽ cung cấp một cái điện áp cao nhưng sẽ có cái dòng nhỏ. Nói chung nó buộc trừ để nó tạo ra một cái công suất của cái nguồn nó bằng với công suất của cái tải tiêu thụ ha. Do đó thì mình phải chú ý là nếu mà cái công suất của cái tải LED á nó mà nhỏ hơn cái công suất của cái nguồn á thì LED nó sẽ mau bị hỏng ha, hoặc cháy ngay lập tức, nếu như cái độ chênh lệch giữa công suất nguồn và công suất tải nó quá lớn. Cái thứ hai là nếu mà công suất của cái tải LED á nó lớn hơn công suất nguồn thì LED ra nó sẽ sáng mờ đi chút ha, và nó có thể dẫn tới tuổi thọ của cái đèn LED nó sẽ kéo dài thêm. Thì ở đây hai tác giả họ sẽ sử dụng một cái con tụ. Mình ví dụ là họ sử dụng một con tụ 105 đi ha. Thì con tụ 105 nó sẽ tương ứng là 1 microfarad. Họ sẽ mắc nối tiếp vào đây. Đó, họ sẽ mắc nối tiếp vào chỗ này nè. Đây. Đó, mình ví dụ ha, họ sẽ mắc nối tiếp vào đây. Như thế này. Đó, họ sẽ mắc nối tiếp con tụ vô đây và sau lưng cái phía sau cái con điện trở cầu chì ha. Thì họ sẽ dựa trên cái tính chất là tụ điện nó sẽ cho dòng điện AC đi qua. Thì lúc này cái tụ điện nó sẽ đóng vai trò là giống như một con điện trở ha. Thì bắt đầu mình sẽ tính toán coi cái giá trị của cái con điện trở tụ điện là bao nhiêu. Rồi. Thì đây mình có một cái công thức tính cái con điện trở của cái tụ điện ha. Rồi ở đây mình sẽ thấy là với cái tụ điện 1 microfarad ở tần số 50Hz thì giá trị của cái chở đó là tương ứng là khoảng 3,2 kg ha. Thì từ cái điện chở đó mình sẽ tính được cái dòng tối đa có thể đi qua được cái tụ. Thì ở đây mình sẽ tính được cái dòng đi qua tụ là nó sẽ cho một cái dòng tối đa có thể đi qua tụ là
0,069 ampere. Ok ha, nghĩa là coi như là khi mà mình dùng cái tụ này mình cản cái dòng điện từ cái nguồn 220 thì cái dòng điện tối đa có thể đi qua cái mạch này sẽ là 0,069 ampere. Rồi tiếp theo mình cần phải tính xem là điện áp nạp và xả của cái tụ 6.8 này nó sẽ cho ra một cái biên độ bao nhiêu. Thì đầu tiên là do ở đây mình sử dụng diode cầu để nắng toàn kỳ thì nó sẽ ra được là trong một chu kỳ nó sẽ có 2 xung đỉnh, thì tương ứng là nó sẽ có tần số là 100 Hz ha. Rồi mình sẽ tính được cái delta điện áp theo công thức này ha. Đó, 100 này là tương ứng với lại là có 2 xung đỉnh ở trong một chu kỳ đó, thì mình sẽ tính được là cái delta volt này là nó sẽ ra 101,5V. Rồi từ cái delta volt này mình sẽ tính được cái điện áp đáy đó, bằng cách là mình lấy cái điện áp đỉnh là 311V trừ đi cho cái delta volt này là sẽ ra là cái điện áp ở đấy là 209.6V, đúng chưa? Thì kết luận là với cái tụ mà 6.8 này thì cái điện áp DC nó cấp ra nó sẽ dao động ở trong cái khoảng là từ 210V cho tới 311, thì mình có thể tính ra trung bình là 260V ha. Ok, rồi với điện áp ra là 260V thì cái công suất đầu ra của cái nguồn là tương ứng là khoảng 18W, đúng chưa? Rồi bây giờ mình nhớ ha, mình nhớ là cái công suất đầu ra của cái nguồn khi mình sử dụng cái con tụ 105 là 18W. Thì bây giờ quay lại với hai cái đoạn clip YouTube. Thì cái đoạn clip ban đầu đề cập là có thể sử dụng cái tụ này để sửa chữa cho cái driver LED bị hư cái phần nguồn xung ha. Ví dụ như là cái driver LED đó nó bị hư cái khối nguồn xung thì mình có thể bỏ cái khối này đi. Cái dải LED này nè, mình sẽ đấu một dây dương vô cái dây dương của cái tụ 6.8 và âm thì mình sẽ đấu vô cái âm của cái tụ ha. Coi như là mình dời hai cái cổng này nè vào hai cái đầu tụ đó. Con tụ 105 thì nó sẽ nối tiếp ở phía trước này. Thì với cách này thì như nãy mình nói á, là nó cho ra cái công suất là tương đương khoảng 18W. Thì đối với cái bóng đèn mà 30W ở đây nó vẫn sáng nha, nhưng mà nó sáng rất là mờ. Còn nếu mà mình cái tải đây là cái dãy đèn LED mà nó chỉ có 15 hoặc là 10W thì là nó sẽ hư ha. Do đó khi mà bạn dùng cái cách này thì thay thế cho cái driver LED bị hư thì bạn phải chú ý tính toán sau đó để cho cái công suất của cái nguồn cấp nó phải bằng hoặc nhỏ hơn cái công suất của cái tải tiêu thụ thì mới được nha, chứ không phải là áp dụng một cái mẫu này chung cho tất cả các LED đó, các bạn lưu ý chuyện đó. Rồi đối với cái clip thứ hai là cái nguồn xung này vẫn còn tốt, nghĩa là cái driver LED này vẫn còn tốt, họ chỉ đấu thêm cái tụ 105 này nối tiếp phía trước để tăng độ bền cho LED. Thì lúc này nó sẽ có hai cái trường hợp xảy ra. Giả sử cái driver LED này nó đang cấp ra một cái công suất nguồn là 30W, đúng chưa? Mà mình gắn cái tụ 105 vô thì lúc này cái công suất ra nó sẽ giảm còn 18W, sắp xỉ là 18W. Thì nó có thể cung cấp cho cái LED có công suất từ 18W trở lên ha. Còn dưới 18W nó có thể gây hỏng. Rồi trường hợp thứ hai là cái nguồn ra của cái driver LED nó chỉ có 10W thôi, rồi mình gắn cái tụ 105 này vô thì nó hoàn toàn vô dụng ha. Thì nó ra 18W trong khi cái nguồn nó chỉ có 10W thôi, thì bạn có gắn thêm vô thì nó cũng chỉ ra 10W thôi, đúng không? Đó, như vậy thì qua cái video của mình hy vọng các bạn sẽ hiểu được từng cái vấn đề ha, chứ không phải mình rập khuôn mình áp dụng cho tất cả các trường hợp, mà mình phải coi là khi mình gắn cái tụ đó vô thì cái công suất của cái nguồn ra nó là bao nhiêu. Hoặc là ví dụ mình có thể dựa vô những công thức này mình có thể tính toán, mình tìm ra cái dung lượng tụ nó phù hợp cho cái dãy LED của mình. Rồi
Ok, video của mình đến đây là hết ha. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ. Rồi, bye bye các bạn nha.